Come. Vui, bạn cũng nhậu. Johnny. Buồn, bạn cũng có thể nhậu. Yo. Nhậu để chúc bầu tâm sự, hay nhậu để chia sẻ niềm vui. Trước khi vô câu chuyện gì đó, mỗi người phải cốc bia trước. Anh em ơi, cho anh bia. Nhậu cũng đa dạng phong cách như ẩm thực vậy. Thậm chí nó còn trở thành nét văn hóa riêng của từng địa phương, từng quốc gia. Đối tượng mà anh thích đi nhậu la gai này nọ chung nhất đó là đối tượng nào? Anh em bạn bè thân thôi. Uống với lại nhân viên của mình. Thực sự là tốt nhất nên đi với tri kỷ. Hello anh. Trời ơi. Đặc biệt hơn nữa, những câu chuyện xoay quanh bàn nhậu luôn thú vị. Không có. Và những giây phút bạn có thể sống được thật nhất. Nếu bạn muốn cùng tôi say, cùng tôi trò chuyện, thì mình lại đây, Lai Rai. Thế thôi. Muốn lên món luôn không? À, dạ. chưa, anh đang đợi bạn anh. Dạ rồi. Hey, konnichiwa. Oh. Okay, gozaimasu. Gozaimasu. Vô không vô cho phép vô. Nghe hào hùng quá. Cái phong cách đây nó vậy. Dạ. Em chào anh. Vô cái mình phải Khí thế đúng không? Để chào em. Dạ. Tại vì người Nhật người ta lúc nào người ta cũng dứt khí khoát. phách. Dạ, Nó dứt khoát kiểu vậy. Em ơi, cho anh đẹp trai này của anh ly trà đá. Uống là mình uống. Trà đá đi em, trà đá trước, trà đá trước. Ok. Tại vì em nghe nói là được mời tới nhậu. Có, nhưng mà bây giờ mình uống trà đá trước. Dạ Xong rồi. Đợi anh em đầy đủ tới mình mới Cho nó mát người chứ đúng không? Wow. Hello anh. Em chào anh. Phương. Dạ anh. Dạ. Lâu quá. Mời anh. Sorry nhá anh. Dạ, không sao. Sao hơi trễ. Sorry tụi em. Vô đây anh, ngồi đây. Đó. Công nhận anh trẻ thiệt. Đúng rồi. Cái hồi mà em còn rất là nhỏ, mà cỡ học cấp 2 á, là em đã nghe nhạc của anh rồi, em xem anh trên những video âm nhạc rồi. Em thấy bây giờ anh cũng vậy luôn, không khác gì hết, em nói thật. Anh thì là anh may mắn là anh biết anh Phương từ thời mà em còn hoạt động trong nhóm La Thăng vậy. Đó, lúc đó anh Phương đã hát solo rồi. Thì kiểu mà anh em cũng hay gặp nhau. Anh em mình có một lần diễn chung trong cái chương trình Giai điệu tình yêu. Đó, thì gặp anh em cũng gặp nhau mười mấy năm rồi. Mà đến giờ thì anh vẫn y chang vậy. Cũng ngon lành như vậy, nói chung ok. Hay quá ha. Đây là một quán phong cách người Nhật. Em cũng hay đây, ngồi ăn ở quán này lắm. Quán là quán Samoji. Là một trong những quán gọi là quán nhậu á, nhậu kiểu Nhật. Quán nhậu kiểu Nhật. Nhưng mà cái điều đặc biệt á, cá nhân anh rất là thích á, có nghĩa là cái phong cách anh thấy không? Khi mà mình vô đây á, đầu tiên nè, mình bước vô á là cái cửa nó hơi thấp. Đúng rồi. Cái cửa nó hơi thấp này nó làm cho mình Nhật Bản lắm anh. Anh công nhận. Nghĩa là tất cả các cửa bên Nhật đều phải thấp xuống vậy anh? Đa số nó sẽ như vậy. Có nghĩa là ở Nhật á, lễ giáo người ta rất là quan trọng. Văn hóa cái lễ giáo người ta rất quan trọng. Ví dụ như là ở Nhật á. Em xin lỗi. Hơi báo thức giờ này hả em? Mình cũng chưa hả, phải không? Hay sao? Ồ, ý là một ngày em báo thức là dậy lúc 2:30 hả? Dạ. Báo thức đó. Nhưng mà em ngủ trưa lúc mấy giờ? Em không, ngủ tối anh, ngủ từ tối. Anh ngủ từ tối. Không, đôi khi ngủ từ lúc sáng sớm. Đúng rồi, đó kiểu vậy đó. Anh này. Đó, nói chung phong cách của người Nhật nó hay ở một chỗ như này. Cái này mình đọc thôi, về kiến trúc rồi nữa đó. Bình thường những cái nhà á, những cái cửa vào phòng uống trà, gia chủ mình sẽ ngồi ở trong sẵn, đúng không?
thì cái người khách vào á sẽ cúi giống như một cái phép lịch sự là cúi chào người chủ nhà vậy đó. Coi như cái động tác bước vào rồi coi như là đã chào xong chào rồi đó kiểu như vậy. Rồi một cái hay ở cái quán này á là phong cách của họ là khi mà mình cúi xuống chào thì mình cúi xuống mình đâu có nhìn thấy gì đâu, vừa bước lên cái là thấy ồ wow, xong người ta gõ trống cái nữa cái em giật mình vào cái nữa đó, nó ấn tượng. Bước qua cái là vô là nhậu thôi, vui vẻ thôi, là quên hết tất cả, ưu phiền. Em vừa nói cái vụ đánh trống thì có phải là cái này không? Đúng anh, nãy vô không có anh đánh trống anh hả? Chưa hình như là em ơi, quên giờ mình làm lại cái vụ đánh trống cái được không? Dạ rồi. Hãy konnichiwa. Ok, gozaimasu. Theo em biết như chữ hay bên tiếng Nhật là bằng yes đó đúng không? Đúng rồi. Đó, kiểu vậy. Thôi thì mình gọi món đi ha. Dạ. Em cũng đang đợi cái khúc này đó. Em ơi. Em nói chứ cho anh mừng cái menu. Dạ rồi. Menu tiếng Nhật gọi sao anh? Hỏi khó quá mình. Gì vô? Khó quá. Sumimasen, cho em phép em gửi bánh quy chi wasabi. Mình sẽ lấy một ít bánh quy rồi mình để lên bánh. Cái này là kem. Dạ đúng rồi, kem. Nó có đánh sẵn với chi wasabi á. Em thấy là cũng ngon đó nha. Quẹt cái. Lạ chứ em chưa bao giờ ăn cái này mà có wasabi trong kem nữa hả? Đó. Kiểu nó mix. Lạ quá ha. Dịp. Dạ, cảm ơn anh. Rất là đặc biệt đúng không Bình? Dạ, cảm ơn anh. Very special. Rất là biệt. Mà nó có mật ong nữa chứ. Anh cũng đã từng đi ăn quán Nhật khá nhiều rồi mà lần đầu tiên ăn cái này. Sumimasen, cho em phép ạ. Em nghĩ rồi, em ăn. Rồi, ok. Đậu nành, sốt tương và bơ cũng ngon anh. Chả nước miếng. Phải chả nước miếng em Phải nuốt vô nãy giờ đó bây giờ. Có món nào mà không cần làm gì ăn luôn anh? Chắc em á. Chắc em á. Anh nghĩ là Nhật thì rất là nhiều món Đúng như rồi. nó có nghĩa là mấy Ăn món đồ sống sống luôn, Món đồ sống đó. Nó nói đùa thôi chứ nhiều cá lắm. hồi á. Đây có đây cũng ở đây có sushi hả? Sashimi. Sashimi. Đó. Em phép ạ, em giới thiệu mình cái món này. Dạ đây. Nó là cá hồi băm nhỏ nướng tái. Wow. Em sẽ khè ở trên cái ống tre cho mình luôn. Dạ khè tại bàn cho mình luôn. Vậy thử đó đi. Yeah. Dạ thử đó. Dạ. Dạ, Cho tụi anh Rượu. rượu sake. Nó là văn hóa luôn. Cho anh một chai sake cao cấp của bên em. Dạ Đọc rồi. đúng cái tên rồi nè. Tên là Tsukino Daishinzo Rijin. Shinoka Dachino Jin. Dạ rồi. Và cho anh luôn 3 ly bia đầy. Dạ rồi. Vì sao 3 ly bia đầy? Một chút em sẽ giải thích cho anh nghe. Ok rồi, Nó câu chơi chuyện luôn. nó hết. Không mà nghe trộn. Thì nó phải có câu chuyện Ok đó hết, rồi, mình lên nói đây rồi. em sẽ nghe câu Chung chuyện là của anh. anh em khô máu với lại Bình Đúng Luận. rồi. Khô máu. Dạ rồi. Ok. Chọn Wow, bia ra trước hả? Bia trước. Oh. Đầy đêm lấy nước tương nha Mình mấy nên anh uống nha. bia trước hay là uống rượu trước em? Dạ mình nên uống bia trước, sau đó mình uống rượu sẽ ngon. Ở người Nhật á, người ta có một cái hay là như nào? Khi người ta nhậu, trước khi vô câu chuyện gì đó, mỗi người phải cốc bia trước. Là phải hết một cốc liền. Sau đó muốn cocktail, muốn rượu, muốn cái gì thì uống. Đó. Thì trước mắt là nói sơ sơ vậy, giờ mình vô một chút xíu đi. Dạ ok. Kanban. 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 Chà. Đủ vũ vậy. Đầu quá, không muốn. Ok. Tới quá. Sumimasen. À, Em phép rồi. Arigato. Cái món hồi nãy em giới thiệu với mình luôn. Rồi. Đó.
Tuyệt vời chưa? Wow. Wow. Ngon à. Cái này là cá hồi nãy. Dạ đúng rồi. Cá hồi anh. Bình thường mình ăn cá hồi là sống nguyên ha. Nên nó khè khè cho nó thơm. Sơ sơ đúng rồi. Thơm khè khè, nó tái thơm thơm. Đối với món này nó khè, nó phải chảy chảy một xíu nó mới thơm. Dạ. Rồi, em phép rồi. Dạ, đối với món này thì mình lấy một ít cá hồi rồi mình cuốn với lá rong biển rồi mình đánh trứng là mình chấm ăn. Ok em. Dạ rồi, em cảm ơn. Đúng rồi. Nhưng mà trứng này mình phải đánh Dạ, ra đúng không? Để em đánh cho. Anh Phương, bình thường thì phong cách của anh là anh nếu mà chọn quán nhậu lai rai nào thì anh thích chọn quán thế nào? Em biết rồi, anh em nghệ sĩ thì cái gì nó phải kín đáo. Yếu tố đầu tiên mà nếu mà nhân chọn là chắc chắn là quán phải vắng rồi. Vắng hoặc là một cái khu tách biệt riêng, khu VIP hoặc là gì đó, chứ còn nếu mà ngồi kiểu chung mọi người qua thì anh rất là ngại. Tại vì anh không muốn kiểu hình ảnh mình nghệ sĩ xong rồi ra kiểu uống nhiều quá thì nói chung nó không hay. Dạ đúng bản rồi. thân anh thì uống rất là ok, anh uống rất là được, nhưng mà mỗi lần anh đã uống thì kiểu mình uống nó sâu sâu một tí. Có nghĩa là thoải mái phong luôn. cách là thích là kiểu private, đúng không? Đúng rồi, Private xác, kiểu private. mà nó kín đáo, Đúng riêng rồi. tư. Em cũng thích như vậy. Em thích kín đáo riêng tư. Bản thân em thì em lại thích những quán hay hay giống như thế này nè. Nó có cái gọi là ta gọi là culture, nó kiểu em hiểu rồi. văn hóa riêng đó. Thì những cái quán có văn hóa riêng này thì thường nó sẽ rất là hay ho. Nó có Nó có gì độc đáo đúng không? không? Nó có gì độc đáo với những cái quán này của mình. Rồi bình thường vậy thì ví dụ anh Phương mà đi lai rai vậy nè thì anh Phương thích kiểu mà đi với những người bạn thân thiết hay là anh thích là kiểu ngồi xong rồi có những bạn của bạn để mình quen biết được thêm bạn mới để có những cuộc trò chuyện mới, hay là anh thích kiểu style nào? Chắc chắn là những cái người mà trong một cái cuộc nhậu mình phải control được, mình phải biết được là họ là ai, họ là bạn của ai, họ đến từ đâu, hoặc là văn hóa họ như thế nào, họ có khác mình gì không, chứ không phải là kiểu như mình đi với bạn mình xong rồi bạn mình dắt ai đến cũng được, ví dụ vậy. Mà thực ra điều đó không cần phải nói, tại vì những người nếu mà nói là những người bạn thân của mình rồi thì tự họ sẽ hiểu điều đó. Những người họ đi cùng để mà gặp mình hay là ngồi với mình thì chắc chắn họ tự biết là nên đi cùng ai. Dạ đúng rồi. Thì có một cái câu nói rất là hay, như là muốn biết bạn là người thế nào hãy nhìn vào những người bạn của bạn, đúng không? Những con người có cùng cái tần số, cùng cái hệ tư tưởng suy nghĩ á, thì họ sẽ có những tần số họ rung động với nhau và họ có dễ tiếp xúc connection với nhau. Dạ đúng rồi. Anh nghĩ bây giờ nếu mà nói chữ bạn á, trong thời hiện nay thì cái nghĩa nó rộng lắm. Bạn đi chơi nè, đúng. Bạn làm ăn, đúng. Bạn bánh mùng, bạn diễn, rồi bạn thân, là bạn tình. Trời ơi, anh đang nói được cái chỗ đó, bé này nó ra là chữ đó, chỗ quan trọng phải không? Cái chỗ là cái chỗ mà hấp dẫn đúng không? Đúng không? Em công nhận với anh không? Dạ đúng rồi. Chữ, anh nghĩ trong sau bây giờ cái chữ bạn bây giờ nó rộng lắm. Cái định nghĩa bạn bây giờ rất là rộng. 1, 2, 3, cãi bài. Đồng ý với cái suy nghĩ của anh Phương, nhưng mà cái câu đó, cái vụ đó, anh khuấy mạnh vô cái chỗ đó, cái chỗ bạn tình đó cái chỗ bạn tình đó. Thực ra là anh cũng nói luôn, đối với anh bây giờ, cái tuổi của anh bây giờ thì cái khái niệm bạn tình nó không còn, nó qua rồi hả? Đúng rồi. Mình bây giờ là bước qua một cái tuổi mà nó phải gần gũi với gia đình và chăm sóc cho gia đình, hoặc là phải giống như kiểu một cái người thuộc về gia đình nhiều hơn. Còn ví dụ như cách đây anh mười mấy năm thì anh cỡ như em bây giờ thì nó là khác, một câu chuyện khác. Lúc đó mình sẽ hay nhắc đến chữ bạn tình. Bây giờ mình là khác rồi. Mà em không có luôn. Vậy tội nghiệp bé, nói chung là không có luôn. Không có thiệt là tại vì như giống như anh Phương nãy có chia sẻ là có rất là nhiều bạn thôi, như là em bạn bè chơi có nè, bạn xã giao cũng có, bạn diễn chung cũng có, bạn làm ăn chung cũng có, nhưng mà về bạn tình thì em không có. Cái này nó nói thật, ví dụ như là như em có bạn gái thì là có. Anh biết có một cái gu là có những thằng riêng bạn tình không bao giờ nó đi ăn bên ngoài chung, mà nó chỉ dẫn đi chỗ khác thôi. Không biết là có phải em là thuộc gu đó. Không có. Tức ghê. Mấy đứa mà nó không biết gì hết trơn á, không biết gì hết trơn trọi đó. Không, này nói thiệt. Thôi nói chung là anh cũng tha cho em, đây là anh em thoải mái vui vẻ nên anh cũng không có khuấy mạnh vô cái chuyện đó của em đâu. Bây giờ mình trao đổi chút về cái vấn đề đi, thì em có cảm thấy nó là vấn đề bình thường của thanh niên tuổi trẻ hay không? Hay là em cảm thấy là nó là cái gì đó hơi bị phóng khoáng quá cho nên là em không thích một cái lối sống như vậy, hay là một cái suy nghĩ như vậy? Em nghĩ là bây giờ ở xã hội hiện đại rồi đúng không, thì là mỗi người sẽ có những cái tư duy, những cái suy nghĩ khác nhau. Em nghĩ là cái đó là nằm ở cái sở thích rồi.
Cho nên là ví dụ như họ thích vậy thì đó là cuộc sống của họ, mà họ có thể có quyền lựa chọn cái sống theo cái hướng đó, mình đâu có cản. Nhưng mà đó có phải sở thích của em hay không? Dạ không. Không hết. Xây chưa? Không có này mới thật. Bé này nó khôn lắm anh, không có nó đâu, anh không thấy thông tin nó đâu. Không, nhưng mà anh cũng đang cảm giác là có vẻ như Jin không phải thuộc cái tiếp người mà kiểu thích phát triển về cái hướng đó. Dạ đó. Đúng không? Không phải gì không? Nhưng mà có nhiều người kiểu tấn công em về cái mảng đó không? Hồi em mười mấy tuổi thì có. Gì hả? Nhưng mà em không có official thôi đúng không? Không phải, ý đây á là em nghĩa là em sẽ khéo em để cho họ đừng có tiến tới vậy với mình nữa, nên em không có thích cái chuyện đó. Dạ. Vậy thì đối tượng mà anh thích đi nhậu lai rai này chung nhất á là đối tượng nào? Bạn bè, anh em bạn bè thân thôi. Anh em bạn bè thân hoặc thiết. là những người kiểu đối tác thân thiết mình. Để mình có thể gọi là trao đổi công việc, trao đổi công việc nọ, hoặc là anh em bạn bè mình có thể để mà gắn kết cái mối hệ. giải bày tâm sự cuộc sống á. Còn em cũng vậy. Em cũng vậy như chưa? Nhưng bây giờ em còn vậy còn bút cái gì vậy? Xin lỗi xin lỗi xin lỗi anh quên ăn quên nói chưa. Thật ra cá nhân em á thì em thích sẽ ngồi với lại một là đối tác. Thì ngồi với đối tác á thì khi mình uống vô một chút xíu mình hơi ngà á thì mình sẽ tự tin hơn. Mình nói lên những cái kế hoạch của mình, quan điểm của mình trong công việc này nọ là một. Hai là em sẽ uống với lại nhân viên của mình. Nhân viên? Đúng. Có nhiều người nói là sếp với nhân viên thì phải có khoảng cách đúng không? Phải có khoảng cách với nhau. Ăn uống chung thì nó cũng kiểu thắt chặt cái đúng rồi là hiểu nhau hơn. Trên cái bàn nhậu á nó rất dễ nhầm lẫn giữa hai cảm giác. Một là cảm giác giữa con người và con người. Hai là cảm giác giữa bia rượu với nhau. Em hiểu ý anh không? Có nghĩa tại sao người ta khi mà rượu vào rất là dễ quàng vai bá cổ nhau, rồi anh em thân thiết, rồi nhiều khi nói cái gì cũng được, nói cái gì cũng ok, nhưng mà qua ngày hôm sau nó là một câu chuyện khác. Quên. Mà sao quên? Thành ra là anh rất ngại cái chuyện là đi ngồi nhậu để kết thân với nhau, hoặc là mượn bia rượu để thân thiết với nhau, hoặc là mượn bia rượu để mà thắt chặt tình cảm với nhau. Đương nhiên là mượn bia rượu để mà hiểu nhau hơn là đúng, nhưng mà dùng bia rượu để mà rút ngừng cái khoảng cách, hoặc là mình muốn đạt được mục đích gì đó thực dụng cho mình thì mình không cần thiết. Cho nên về sau này anh nghĩ là tốt nhất là nếu mà đi nhậu mà thực sự là tốt nhất nên đi với tri kỷ, nên đi với những người hiểu mình, hoặc đi những người mà thực sự là cần thiết. Còn những cái cuộc nhậu mà tào lao xí muội mà xã giao bỏ hết không đi. Không cần thiết. Theo kinh nghiệm của anh bỏ hết đi em. Tại vì nhiều khi là mình say xong rồi mình nói những cái điều thật lòng của mình, mà đôi khi đó lại là những cái mũi dao quay ngược lại để mà sẽ làm điểm yếu của mình trong tương lai nếu mà họ không thích mình hay là có cái gì đó. Thì đó nghĩa anh Phương có nghĩa là sau quá nhiều kinh nghiệm như này phải không, thì anh lại chọn một cái cuộc sống là nó sẽ an toàn, nó chậm lại và nó mình sẽ sống khép kín lại tí xíu. Đúng rồi. Đó, em có nghe những người thân hơn. Nghe nhiều anh chị nói là anh Phương là người đàn ông rất là nhiều tâm sự, hay thích kể chuyện lắm. Dạ. Hôm nay em nhiều tâm sự và nhiều nhà. Anh xong rồi nha. Anh xong. Em cũng ráng. Em thêm một lần nữa là em xong. Rồi xong luôn. Mừng tượng rồi đó. Đặc sản. Thấy chưa? Em ơi, thấy chưa? Cho anh sake. Khoan từ từ, trước khi uống chai này hỏi nhắm muốn hết không? Em không biết, em tùy mấy anh à.
Ủa ly được chọn luôn cả? Đúng rồi, ly được chọn, ly tự chọn. Thôi bây giờ cái chuyện ly bỏ qua lên thì nhìn vô cái tay này. Nhận mới hết da này không? Mình có gói mang về không? Rượu sake này á, thì nó là vậy nè, nó hay ở chỗ vậy nè. Đây là một loại rượu mà chúng ta có thể uống được theo nhiều phong cách. Mình uống nóng cũng được, mà uống lạnh. Bữa nay là đang uống lạnh. Nay mình uống lạnh, nay uống lạnh. Nay thời tiết mình nó cũng hơi anh em đó lạnh lạnh xíu cho nó thoải mái. Canh bay cái mình canh bay cái 1 2 3 nha, canh bay. Bay. Canh bay. Vô. Dạ, em mời mấy anh. Thực qua đối với em ẩm thực nó như văn hóa. Matsuda. Đã thơm quá anh Thanh. Matsuda là tiếng Hàn Quốc ba. Ủa, tiếng Hàn Quốc là cái gì anh? Là uống ngon. Dạ hả? Biết luôn. Trời, em đôi tới Hàn Quốc nhiều anh ơi, em toàn là vậy em biết cái văn hóa mà uống xong rồi đập đùi đúng không? Em không biết không? Cái đó không biết. Vậy nè. Ví dụ như uống hết một ly rượu nhá thì người Hàn Quốc là ngon quá. Nhưng mà giờ mình tiếng Nhật nè, tiếng Nhật tiếng Nhật là gì vậy? Shinomoto, vô Shinomoto. Có không? Moto. Đó kiểu vậy. Đâu. Oishi là ngon, tiếng Nhật oishi. Oishi. Yeah, oishi. Đó kiểu vậy. Ở Việt Nam mình có một câu rất là hay. Rượu vào là lời ra. Đúng rồi. Đúng không? Thì bình thường á cũng có những cái cuộc mà anh em không có hiểu nhau. Đúng rồi. Uống 1-2 ly vô cũng có thể nói chuyện với nhau. Đúng rồi. Để giải tỏa. Đúng rồi. Cũng có những cái trường hợp mà anh em đang thân nhau quá, uống vô xong có chuyện, nói chuyện là có chuyện, đúng không? Cũng có một cái vài trường hợp là mình thích cái cô đó quá, anh kia anh cũng thích mà mình không có biết vậy. Không phải, ý là có mượn rượu. mình có mượn rượu tỏ tình đó, kiểu như vậy thì cũng hay. anh Phương, ý là đời anh đã bao giờ có vụ này chưa? Mượn rượu tỏ tình. Em nghĩ chắc phải có chứ, đối với một người đàn ông như tâm sự với anh thì em nghĩ là phải có. Nhưng mà thực tiết là ý là anh không phải là một người mà kiểu nhút nhát đến mức độ là kiểu mà nếu không có rượu thì mình không có cách nào để mà thể hiện cái tình cảm mình với cô đó. Cho nên là ví dụ như có thể là có những lúc anh không dám nói trực tiếp đi, nhưng mà anh sẽ tìm những cái cách khác. Có thể anh nhờ một người bạn nào đó của anh dùng cách nào đó để mà chuyển đến họ cái thông điệp đó, hoặc là anh dùng một cái món quà hay gì đó. Nhưng mà ý là anh chưa giờ. Nhưng mà từ trước giờ là chưa bao giờ luôn. Từ nhỏ lớn là chưa bao giờ luôn, từ lúc trẻ cũng vậy. Không, nhưng mà anh nghĩ là đó là một cái thiệt thòi của anh. Bởi vì nếu mà anh nghĩ là nếu như mình có một cơ hội mà được tỏ tình khi mà đang say rượu thì cũng là cảm giác đó cũng rất là hay mà. Hay mà. Thú vị. Tại vì sao? Tại vì chưa có cơ hội như câu vậy. chuyện là như thế này. Khi mà mình say đó là mình sẽ dám nói ra lời thật lòng. Đúng rồi. Mình mạnh dạn lắm. Mình mạnh dạn đó, mình nói ra lời thật lòng thì đôi khi có những cái lời mà bình thường mình thấy sến súa quá, mình không biết nói như thế nào hay gì, đúng không? Thì mình say lên người ta cũng say thì cái tần số nó bắt được anh. Đúng rồi. Nó bắt được, mình nói ra cái tự nhiên nó thành lãng mạn quá ta ơi. Đó, nó vô cái mood liền á. Giống như lúc mà em đi buồn. Anh quên lót. Quá quên rồi, quên sẽ. Đã nói là hôm nay anh em mình lai ra với nhau, cái chuyện riêng tư cá nhân là mình không có khai thác, đúng không? Là quên ví dụ quên. Thôi bây giờ vậy đi. Bây giờ để mai mốt tránh những cái trường hợp quên vậy thì quên là nửa ly cho anh. Ok rồi, nửa ly. Làm cái là tới công chuyện. Làm cái không cái này là mới giao. Thôi em rót cho mấy anh gái. Anh muốn thử ly tiếp theo không? Thử ly tiếp theo đi. Biết đâu mỗi ly nó có cái đặc biệt riêng ha. Gin, anh nghĩ chắc em cũng có vụ này không? Không có. Cái này là em nói thật luôn. Mà người ta chưa. sao? Ta uống vô người ta có tỏ tình em không? Em bao giờ gặp trường hợp đó chưa? Dạ chưa luôn. Xui cái là vậy anh. Xui bé xui. Những lời bé nó xui lắm anh. Những lần mà em đi uống với bạn bè đi, đa phần là đàn ông không à. Là một cái thứ hai á, nếu mà có phụ nữ, có cái chị em gái á thì là bồ của những người bạn của em rồi thì đâu có vậy được. Đó. Không, nhưng mà em đôi khi người ta có thể mượn rượu để mà tỏ tình với em, nhưng mà không nhất thiết là em phải nhậu chung với người ta. Qua điện thoại. Đúng đó. Một đêm đẹp trời, 3 giờ đêm có đứa gọi cho anh. Say quá. Anh bị trường hợp có, rồi hả? anh thì kiểu người ta tỏ tình với anh qua cái đó thì có rồi, nhưng mà anh ấy thì chưa. Nhưng mà anh say quá, anh đang ở đâu? Anh đâu? Phương đang ở đâu? Thiệt luôn á. Anh giật mình á. Gì? Em đang ngủ bà nội. Dậy ngay cho tôi, dậy ngay, đến đây ngay. Anh làm em bị điên hay? Anh có tới không? Không, từ từ để anh kể. Anh kể. Em bị điên hả? Bây giờ 3 giờ rồi anh đang ngủ, em làm ơn em đừng có phá nữa. Em sao vậy? Làm sao chứ mà làm sao đến đây?
tôi cho anh 5 phút đồng hồ với các bạn đây. Kiểu nói chuyện đại khái là nói chuyện cái kiểu đó xong quả mày đi ngủ luôn. Nhưng mà bình thường là hai người mối quan hệ sao? Bình thường chỉ là bạn thôi. Thường bạn thôi mà vậy đó. Nhưng mà đại khái là bạn, nhưng mà anh biết là cái người này cũng rất là mến anh, nhưng mà mình không nghĩ là họ kiểu họ dành cho mình có tình cảm kiểu kia. Nhưng mà sau ngày em đó còn làm bạn không anh? Đương nhiên là vẫn còn, nhưng mà ý là họ cũng xin lỗi vì họ cũng say quá, nhưng mà trong cái lúc say thì họ lại nói thật, nhưng mà ít ra là mình có thể hiểu được. Em nghĩ là với con người với nhau thì mình cũng đừng nên trách họ, tại vì họ cũng trách. đúng không? Đúng rồi, tại vì họ cũng phải có những cái họ cũng có những cái kìm nén họ bao nhiêu lâu nay, sống thật họ không có được giải tỏa ra. Thì hôm nay là họ say lên thì họ sẽ mượn rượu đó để họ giải tỏa cái cảm xúc của họ. Thì mình cũng thông cảm. Nếu mà thật ra mình quý mến họ, còn nếu mà thật ra mình không quen biết họ mà họ chơi vậy thì trời ơi chết tôi. Em thì tại vì điện thoại của em á tới 11:45 là cái chế độ ngủ của em nó bật lên rồi, cho nên là không ai gọi được em không? Dạ. Còn anh thì là bình thường anh cũng không ai gọi luôn. Dạ. Bình thường em không á, điện thoại em là không có ai gọi anh. Chỉ có nhắn tin thôi đúng không? Chỉ có nhắn tin công việc nọ thì có, hoặc là lâu lâu cũng có mấy số điện thoại gọi thì mình cũng lâu mình cũng ế quá mình cũng nghe. Mà nghe lên thì toàn là anh biết số gì không? Số anh ơi em đang có lô đất đây bất động sản anh ơi. Trời vậy mới ngon á anh, em ngon gì mà ngon. Ngon gì mà ngon. Trời ơi, có tiền mua đâu mà ngon. Đúng không? Giống như điện thoại của em là ngoài bên công ty quản lý gọi em nè, liên lạc công việc nè, ba mẹ em liên lạc nè, em gái em liên lạc nè, còn như là hết rồi đó. Với bạn gái em nữa. Đúng rồi đó. Nhưng mà với anh Phương á, anh Phương nghĩ thử cái lứa già của mình á, hồi còn trẻ thì là cũng có hai cái vụ đó, mà không biết cái lứa mà gọi là Gen Z bây giờ á thì mấy bạn trẻ sao ta? Thôi em nghĩ cũng có, tại đó cũng là một cái hay, giống như nãy anh Phương nói là cái lúc mà mình say á, mình thật lòng nhất, mình có thể chia sẻ ra những cái điều đó mà chân thành nhất, đúng không? Theo cách chân thành nhất thì em nghĩ là các bạn trẻ bây giờ vẫn sử dụng cái cách đó rất là nhiều. Anh nghĩ cách đó vẫn là cách hữu hiệu đó em. Cách hay chứ. Nhưng mà mình đang nói chuyện đây không phải là mình cổ suý cho vấn đề ăn nhậu nha. Đúng rồi. Là mình gọi là thí dụ mình mượn rượu một chút ngà thôi, chứ đừng bao giờ để đến mức mà say quá rồi đừng có bị over kiểm soát của mình. Đúng rồi, cái quan trọng vấn đề mình phải luôn làm chủ được cái... Đúng, quan trọng là khi mình uống rượu vô thì tuyệt đối nha, điều tuyệt đối chứ như mình sẽ không có lái xe. Cực kỳ nó nguy hiểm cho bản thân mình mà nguy hiểm cho người đi đường. Đó thì mọi người để ý. Em biết bởi vì em tới đây là em đi bộ đó. Vậy em giữ anh tại vì nhà bé này với nhà em cũng gần nhau, mà em thì em đi xe ôm tới, còn bé này đi bộ tới nó cũng đỉnh đó. Nói chung là cũng đỉnh, em đỉnh lắm. Thể dục thể thao anh, thể dục em ok. Ok, cam bê. Dạ. Nói chung là tuyệt đối hai vấn đề em nghĩ làm oxy đúng không? Chuyện thứ hai, đừng có mượn rượu mà xong rồi làm những chuyện nó không đúng đắn. Cái này em xong rồi nghe ngày mai xin lỗi em, anh hôm qua say quá biết gì, xong rồi kiểu không có trách nhiệm. Tại đúng không rồi, có trách nhiệm. Không phải cái chuyện mà giữa mình với là người bạn gái không, đúng rồi, mà là giống như là trong tất cả mối bạn bè, mối quan hệ gia đình cũng vậy. Tại em đã từng chứng kiến rồi là có những cái trường hợp trong gia đình đó là nói những cái lời tổn thương nhau khi mà đang có rượu bia trong người á, xong rồi lại sang hôm sau lại nói thôi chấp nhất vì người say. Em không đồng ý cái quan điểm đó nha. Bộ say cái là muốn làm gì làm đó không có được. Nếu mà say quá thì thôi mình cứ im lặng rồi mình đi về mình ngủ thôi, chứ đừng có làm tổn thương những người xung quanh mình. Thứ nhất em ơi, nhưng mà khổ cái gì nè, say á có rất nhiều dạng say. Có những người say vào á người ta không nói gì hết, mà có những ông say vô nói một cách gọi là kinh khủng luôn. Nói mà ông nhây á, em hiểu chữ nhây không? Là cái gì cũng nói mà kiểu mà làm cho tất cả mọi người khó chịu. Đúng rồi đó. Cho nên là anh nghĩ là nếu mà thanh niên chúng ta, mình nên, thứ nhất mình nên hiểu bản thân mình. Đúng rồi. Là khi mình say vô mình có những cái nhược điểm gì, mình có những tật xấu gì để mình tránh đi. Đúng rồi. Dạ đúng rồi. Nếu Kiểm mình soát, phải kiểm soát. Đúng rồi, kiểm soát, là mình uống chừng mực thôi, đừng có quá chén. Giống như hôm nay anh em mình thì mình cũng vừa không, chứ hôm nay cũng tới lắm rồi. Ý là anh đang màu cho chuyện là để không uống nhiều hả? Có vừa đâu thì cũng hay, anh nghĩ mà hết trà này đó. Chết em anh ơi. Tới đâu, tới nổi á, mệt. Đó. Hôm nay cũng là vui á. Anh em muốn anh Phương mà muốn bữa nào mà hết á thì anh Bình qua dinh thự Nguyễn Thái Học của ảnh. Đó. Nên gì dinh thự nghe sai. Dinh thự. Đúng rồi, anh nghe đồn vậy mà đúng không? Dinh thự. Nguyễn Thái Học là đường mặt tiền mà anh có gì? Đó là khách sạn chứ không phải dinh thự. Ủa dạ. Nhà anh làm khách sạn. Đó. Nhưng mà kiểu cũng một năm nay cũng Covid nó bị ảnh hưởng. Cái đợt dịch này nó cũng ảnh hưởng nhiều, nhưng mà thực ra nó cũng làm cho mình hiểu được hơn bản thân mình hơn. Đó mình sẽ biết là mình muốn gì.
Và cái sứ mệnh cuộc đời mình như thế nào? Anh nói gì nghe cao siêu quá vậy, sứ mệnh rồi. Mai mốt tuổi em với anh giống như anh Phương đúng không? Anh Phương nói giờ lớn rồi, dành thời gian cho gia đình nhiều. Đúng rồi. Đó cũng là một sứ mệnh. Đúng rồi. Có nhiều người khi mà người ta thành công xong rồi người ta lại thích đi giúp đỡ mọi người khác, thì đó cũng là một sứ mệnh. Dạ. Giống như em thì khi mà em thành công xong rồi em sẽ làm một điều gì đó cho bạn gái em, thì nó cũng là một sứ mệnh. Anh hả? Anh hả? Anh nói em á. Ví dụ giống như là mình muốn tiếp đi anh ạ. Anh say quá anh say quá. May là em chưa nói đến cái tên đó, không là em bị phạt. Nãy giờ hồi này không nhắc tên Vu Tát. Dạ em xin phép. Quên nữa là nhắc tên bạn gái em bẻ qua. Quên. Hả? Anh nói gì? Em không hiểu, em không hiểu. Em khúc này em quên tiếng Việt. Nó chưa bé được cái hay, nó thật là thà lắm, nó thẳng thắn thật thà, nó không có giả chân thế nào hết trơn rồi. Nói chưa ly cũ nha, 100 nha. Hey, từ từ. Tại sao ly này lại rót đầy vậy? Có ý đồ gì không? Tại sao hai ly? Không, tại em đang nói chuyện em bị run tay. Không, nó muốn làm, nó muốn em im miệng luôn. Nó muốn em xỉn em im miệng luôn để anh đừng nhắc đến người nào nữa, nó kiểu vậy. Nhưng mà anh hứa em, anh không bao giờ nhắc đến nữa. Em yên tâm đi. Em nghĩ khúc này ba anh em mình nên kiểu mình làm cái selfie kỷ niệm đi. Được không? Anh thấy hết không? Cả rồi mình cầm cái ly lên chứ hả? Ok, mình cầm ly oxy lên. Ly đi. Rồi, ok anh. Nói chung là lâu lâu anh em gặp gỡ nhau rồi không? Uống một vài ly, nói chuyện tâm sự, chia sẻ cuộc sống xong rồi mình lại có gọi là rượu ăn ngon. Đó không? Người ta nói là rượu ngon bạn hiền mấy khi. Nói giờ mình phải đánh nè. Xịn mấy khi. Chấm sống vô luôn. Chấm vô em, không chấm chín em. Nói chín. Nói chín. Nói là chín rồi, cái này chín rồi. Cái này sống nè. Anh Bình gấp đi. Anh chấm này được không? Được. Không? Được ha. Thử anh em mình thử mỗi món. Hay ho anh ha. Như kiểu chả cá nhỉ. Đó kiểu vậy. Wow. Special. Nói chung là hôm nay gặp anh em rất là vui, đúng không? Giờ mình cụng ly này xong mình uống hết chai, mình quẩy tới cùng xong rồi chúc anh em mình đưa con bé này về mà không bé đi bộ, không đưa về, bé đi bộ mình đi xe mình đi theo về con bé đi bộ đi bộ vậy, đúng không? Đi bộ vậy, bé rồi thôi vô đi, em nói đi bộ ba, ba,